Chào các bạn đã đến với kênh của bà Nana Cộng Hòa Séc. Hôm nay mình giới thiệu với các bạn món thịt bò bít tết ăn cùng với sốt chimichurri của Argentina. Miếng thịt ở trong hơi hồng, ướt và mềm, chấm cùng với sốt chimichurri thơm và béo ngậy, hơi chua một chút, đậm đà, rất là ngon. Thịt hãy còn hơi một chút hồng như này thì mình nghĩ là nó ở mức độ chín tới, tức là 90%. Mình thích ăn ở mức độ chín tới hay chín hẳn, vì ở mức độ này thì mùi nó thơm nhất và bên trong thịt nó không bị nguội. Nguyên liệu là 400g thịt bò Ireland cắt ra làm 2 miếng như thế này. Đây gọi là ram steak, được cắt từ phần trên không xương của đùi bò hay là cuối lưng, nơi con vật không cử động nên thớ thịt mịn mềm và nạc. Ireland có thịt bò ngon và cả bơ cũng rất là ngon các bạn ạ. Còn đây là gói để làm sốt chimichurri. Cần 1-2 củ tỏi và một ít dầu ô liu. Dầu ô liu bạn có thể chọn loại dùng để rán. Mình thấy dầu ô liu rất hợp với món bít tết vì nó sánh, thơm và béo ngậy. Gói gia vị này mua ở siêu thị hoặc nếu không có thì bạn có thể tự làm lấy. Thành phần gồm có mùi tây, tỏi, hành, rau kinh giới, lá nguyệt quế, băm nhỏ trộn với muối biển, ớt cay, hạt tiêu, giấm và dầu ô liu. Đầu tiên thì mình sẽ làm cái sốt trước, bởi vì cái sốt này phải để 2-3 tiếng thì mới ăn được. Một cái gói này liều lượng là pha với 80ml nước thì mình sẽ dùng nửa gói, thì mình lấy 40ml nước ấm. Mình lấy nước sôi luôn và ngâm khoảng nửa gói. Chimichurri là loại sốt nổi tiếng xuất xứ ở Argentina. Với thành phần gồm các gia vị mạnh và nóng thì nó đặc biệt hợp với thịt bò bít tết và các món nướng. Mình sẽ ngâm thế này trong khoảng nửa tiếng, sau đó sẽ còn cho thêm giấm và dầu. Thịt bò mình đã để ngoài nhiệt độ phòng chừng nửa giờ rồi, bây giờ mình đem rửa và thấm khô. Thịt bò Ireland được đánh giá là ngon nhất ở châu Âu bởi môi trường không gây căng thẳng cho việc chăn nuôi ở các trang trại và khí hậu ôn đới dễ chịu ở Ireland đảm bảo chất lượng thịt cao quanh năm. Không phải ngẫu nhiên mà các nhà hàng nổi tiếng trên thế giới thường chọn thịt bò Ireland. Mình sẽ ướp vào đây một chút xíu muối, chừng độ 1/3 thìa cà phê nhỏ, bởi vì sốt chấm nó đã đầy đủ gia vị rồi. Không giống ở Việt Nam, thịt mổ ra thường được bán ngay. Thịt ở Tây thường được qua một quá trình gọi là ủ chín. Đó là quá trình sinh hóa phức tạp, qua đó độ cứng của cơ được giải phóng để thịt chín mềm hơn và ngon hơn thịt tươi. Cái từ chín ở đây không phải là nấu chín mà là giống như là kiểu hoa quả chín. Các bạn thấy là nó mềm quá, mình xé rời luôn được ra. Toàn bộ quá trình ủ chín diễn ra ở nhiệt độ 1-3 độ C trong một độ ẩm nhất định và thời gian chín cho thịt bò là 3 tuần. Mình sẽ ướp một ít dầu ô liu ở ngoài, giống như là niêm phong thịt để thịt không bị chảy nước ra, và mình để thêm nửa tiếng nữa. Đối với món thịt bò bít tết thì điều tiên quyết để thành công là thịt bò phải được chọn đúng. Nếu chọn sai loại thịt bò thì ngay cả khi chúng ta rán hãy còn tái và hãy còn sống thì nó vẫn là dai ngoách. Cho nên kỹ thuật rán cũng quan trọng, nhưng nó chỉ chiếm 1% nhỏ thôi. Loại thịt ngon nhất để làm bít tết nó là cái loại thịt thăn phi lê ở phía trên lưng con bò. Loại đó đắt nhất, nếu tính ra tiền Việt Nam khoảng 600-700 nghìn Việt Nam đồng một cân. Chúng ta để ra ngoài nhiệt độ phòng và ướp như thế này khoảng 1 tiếng trước khi rán. Những gia vị khô mình đã ngâm nửa tiếng rồi và bây giờ mình đảo lên. Xong rồi mình cho giấm vào, nếu mà có giấm đỏ thì càng tốt. Và bây giờ cho một ít dầu ô liu. Cái này có thể tự ước lượng cho bao nhiêu thì cho. Xong mình đảo lên và để ít nhất 2-3 tiếng hoặc lâu hơn. Mình quay thiếu mất một công đoạn, tức là khi đặt chảo lên bếp thì các bạn phải để chảo nóng thật già, bốc khói lên thì mới cho dầu vào. Công đoạn này rất quan trọng, bởi vì khi chảo nóng già thì hãy cho dầu vào thì dầu nó sẽ sôi ngay.
Khi đó mình thả miếng thịt vào thì cái nước ở trong thịt nó sẽ rút vào thịt, nó không bị chảy ra. Bây giờ mình sẽ cho bơ vào luôn và cho tỏi vào nữa. Phút đầu tiên thì để lửa to, sau đó hạ lửa vừa. Trong thời gian rán thì mình để im miếng thịt, mình không được động đậy, không phải dở, không phải làm gì hết. Mình sẽ rán mỗi mặt một lần thôi, không phải lật đi lật lại. Khi bơ nó chảy ra thì mình sẽ lấy thìa mình rưới lên từng miếng thịt. Miếng thịt kia nó có gân cho nên nó hơi cong một chút. Nếu bạn không thích nó cong thì bạn sẽ trước khi rán thì sẽ lấy cái kéo cắt cái gân ra để nó sẽ thẳng. Tùy theo bạn thích ăn mức độ chín ở mức nào thì bạn sẽ rán ít thời gian hoặc là nhiều thời gian. Mình làm ở mức độ chín hẳn thì mỗi mặt mình rán độ khoảng 3 phút. Trong khi rán thì cũng đừng nên lấy đũa hay là lấy dao nhọn chọc vào, bởi vì nước ngọt ở trong nó sẽ chảy ra mất. Rán xong 3 phút thì mình bắt đầu lật mặt và quy trình lại như cũ. Tức là đầu tiên thì 1 phút lửa to, sau đó để lửa vừa. Món bò bít tết đã xong, rất là thơm, rất hấp dẫn. Nhưng mà chúng ta hãy đừng ăn ngay. Hãy đặc biệt chú ý đến bước cuối cùng không kém phần quan trọng này. Nếu bạn ăn bò bít tết ngay sau khi rán thì khi cắt vào nước ngọt sẽ chảy ra hết. Điều này là do ở nhiệt độ cao các sợi cơ đã thắt chặt, nên để nguội trong vài phút thì các sợi cơ sẽ thư giãn, giữ lại nước tốt hơn và chúng ta sẽ có một miếng bít tết ngon và nhiều hương vị hơn. Không cho thịt nghỉ ngơi sẽ làm miếng thịt bị khô, cho nên nhất thiết chúng ta phải để thịt nghỉ ngơi ít ra là trong 5 phút. Cái dầu bơ trong chảo rất là hấp dẫn cho nên là mình lại cho vào đây. Nếu mà ăn khoai tây thì mình có thể dùng cái nước đấy làm nước chan, rất là ngon. Bây giờ khi thịt đã nghỉ 5 phút thì mình cắt ra và các bạn thấy là miếng thịt rất căng, không có một tí nước nào chảy ra từ vết cắt cả. Nước ngọt đã ngấm trở lại vào miếng thịt và bây giờ ăn miếng thịt sẽ rất là ướt và ngon. Chúng ta sẽ nếm thử một miếng, chấm vào nước sốt chimichurri xem thế nào nhé. Miếng thịt này có cả nạc cả mỡ,
Chấm vào đây, hơi chua chua lại béo ngậy, rất là ngon. Ăn một sẽ muốn ăn hai và không dừng lại được, quá ngon. Chúc các bạn thành công với món bít tết này nhé. Và đừng quên đăng ký kênh của mình để nhận được thông báo khi mình có video mới nhé. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi và chào các bạn.